chào các bạn đã đến với kênh của Kala. Ngày hôm nay đã rất gần đến ngày 25 tháng 12, ngày lễ mà mình hay gọi tên là Noel, Giáng sinh hay là Christmas. Cho nên trong clip này các bạn hãy cùng với Kala vẽ chủ đề Giáng sinh nha. Nhắc đến Giáng sinh chắc chắn là mình sẽ nghĩ ngay đến ông già Noel và những món quà ông dành cho trẻ em đặt trong chiếc vớ vào đêm 24. Nhắc đến Giáng sinh, mình sẽ nhắc đến những chiếc kẹo sọng màu đỏ trắng và những chiếc bánh đường thơm nước mùi bột quế. Và còn có một thứ nữa mà chắc chắn mình sẽ không thể quên mỗi khi mùa Giáng sinh về. Đó là một biểu tượng huy hoàng và xanh tươi gợi đến sự ấm áp với những vòng đèn trang trí và trái châu lấp lánh. Đó chính là cây thông Noel. Vậy thì hôm nay các bạn hãy cùng với Kala đi tìm đến một cây thông thật to, thật đẹp, phủ đầy tuyết và thơm mùi nhựa thông. Mình sẽ treo lên đó một ngôi sao và những vòng đèn sáng để ngày Giáng sinh của mình thêm rực rỡ và thật vui nha. Và đây chính là cây thông Noel mà hôm nay mình sẽ vẽ. Một cây thông to, tươi xanh và rực rỡ trong những ngày cuối năm. Trên đó mình thắp sáng như lời chúc tốt đẹp cho một đêm ấm áp và an lành. Nào, bây giờ mình cùng bắt đầu. Hôm nay Kala sẽ hướng dẫn các bạn vẽ và làm quen với màu nước. Màu nước là một chất liệu nhiều người yêu thích vì độ trong trẻo và khả năng làm loang sắc màu mềm mại mà rất sống động. Đầu tiên đương nhiên mình sẽ xem mình cần những dụng cụ gì để vẽ màu nước nha. Đối với màu nước thì việc lựa chọn giấy vẽ rất là quan trọng. Vì giấy vẽ màu nước cần chế tạo đặc biệt để trong quá trình vẽ không bị thấm hoặc lem sẽ làm giấy bị nhăn và ướt, rất là khó sử dụng. Dễ nhất là bạn chọn giấy có ghi là dành cho vẽ màu nước hoặc là watercolor. Bạn sẽ cần một ít băng giấy dính để cố định khung cho tranh vẽ và tránh bị lem màu ra ngoài thì bức vẽ sẽ không được chỉnh chu cho lắm đâu. Bạn cần bút chì để phác thảo. Vì đặc điểm của màu nước là trong nên các bạn chọn bút chì nhạt màu để khi tô lên mình sẽ hạn chế thấy các đường chì phác thảo ở bên dưới. Vẽ màu nước thì chắc chắn là mình cần một cốc nước sạch để pha màu. Và tốt nhất là có thêm một cốc nước riêng để rửa cọ sau khi đã dùng xong một màu và chuyển sang màu khác. Các bạn sẽ cần một cái khay pha màu. Kala hay dùng một cái đĩa sứ màu trắng để dễ rửa. Mình sẽ cần màu vẽ. Vì là mình đang tập vẽ nên các bạn cũng không cần phải có màu chuyên dụng cho họa sĩ đâu. Ở đây Kala sử dụng màu vẽ thông dụng rất dễ dàng tìm thấy ở các cửa hàng. Và cuối cùng là cọ. Các bạn cần một cây cọ to để vẽ mảng lớn và một cây cọ nhỏ để tỉa các chi tiết. Vậy là xong rồi. Để vẽ một bức tranh bằng màu nước thì thông thường mình sẽ bắt đầu với việc vẽ cái nền cho bức tranh. Ở đây Kala sẽ chọn tông màu xanh dương, tượng trưng cho một bầu trời đêm. Tùy theo hộp màu của các bạn có màu xanh dương nào thì mình đều có thể sử dụng hết. Nên chọn tông màu đậm hoặc các bạn có thể pha thêm một ít màu đen để có độ đậm như ý. Để vẽ nền hay một khoảng giấy rộng bằng màu nước thì thường người ta sẽ sử dụng một kỹ thuật gọi là wet on wet. Wet có nghĩa là ướt. Vậy thì cái chữ wet đầu tiên có nghĩa là một cây cọ ướt. Và cái chữ wet thứ hai thì có nghĩa là một tờ giấy ướt. Các bạn sẽ dùng một cây cọ dẹp đầu mềm, quét nước sạch lên vùng mình muốn vẽ. Nhớ là chỉ vừa phải ẩm giấy, đừng có để nước đọng thì rất là khó kiểm soát độ màu loang nha. Và bây giờ thì mình sẽ vẽ thôi. Với màu nước thì thường mình sẽ vẽ các màu nhạt trước và sau đó đậm dần lên. Muốn màu nhạt thì mình cứ pha loãng với nước hơn và sau đó mình sẽ chấm thêm các điểm màu đậm. Ở kỹ thuật wet on wet thì các bạn cứ vẽ theo cảm xúc để độ màu loang được tự nhiên và sống động nha. Mình đã xong cái nền rồi nè.
Các bạn thấy dễ không? Và bây giờ thì mình đợi cho nó khô trước khi mình vẽ chủ đề chính lên trên nha. Các bạn hãy nhớ một điều quan trọng là trong vẽ màu nước thì mình phải đợi từng lớp màu thật là khô trước khi vẽ chồng lớp thứ hai lên trên. Với bức tranh này thì Carla đã để một đêm cho nền khô hoàn toàn. Trong lúc chờ đợi cái nền khô thì Carla sẽ kể cho các bạn nghe một vài câu chuyện nhỏ thú vị về cây thông Noel nha. Các bạn có biết vì sao mình lại trưng cây thông vào ngày Giáng sinh không? Có một truyền thuyết kể rằng đã rất lâu rồi vào một đêm Noel, có một người tiều phu nghèo khổ trên đường trở về nhà thì bắt gặp một đứa trẻ đang rất đói. Mặc dù nghèo khó nhưng người tiều phu đã dành lại cho đứa trẻ một chút thức ăn ít ỏi của ông và che chở cho nó yên giấc qua đêm. Vào buổi sáng hôm sau khi ông thức dậy, người tiều phu thật ngạc nhiên khi thấy trước cửa nhà là một cái cây đẹp lộng lẫy với những gói quà đặt dưới gốc cây. Hóa ra đứa trẻ tối hôm qua chính là Thượng Đế đã cải trang, và đây chính là phần thưởng cho lòng nhân đức của một con người tốt bụng. Nhưng mà đó là một câu chuyện cổ tích. Thực tế thì cây Giáng sinh vào ngày hôm nay có nguồn gốc từ nước Đức vào thời Phục Hưng từ thế kỷ 16. Người ta đã mang cây thông vào trong nhà và trang hoàng cho chúng trong dịp lễ Giáng sinh. Vì cây thông là loại cây xanh quanh năm, nó vẫn còn giữ được màu xanh ngay cả giữa những ngày mùa đông lạnh lẽo nhất. Điều này rất là đặc biệt và tượng trưng cho sự may mắn và tình yêu thương không phai tàn. Vào thời đó thì người ta hay trang trí cây thông bằng những quả táo đỏ, bánh kẹo và cả những chiếc bánh ngọt nhỏ. Mãi cho đến thế kỷ 19 thì hoàng tử Albert của nước Anh đã phổ biến rộng rãi phong tục cây Giáng sinh vào nước Anh. Hoàng gia Anh lúc này đã trang hoàng cây Giáng sinh đầu tiên bằng nến với rất nhiều loại hoa quả và bánh kẹo. Tục lệ trưng bày cây thông Giáng sinh sau đó đã du nhập sang các nước khác, và suốt những năm sau đó thì phong tục này càng lúc càng phát triển trên thế giới. Người ta đã trang trí cây thông không chỉ bằng táo hay bánh kẹo mà bằng rất nhiều vật trang trí huy hoàng và lấp lánh khác. Trên đỉnh của cây thông người ta thường treo một ngôi sao. Ngoài ý nghĩa tôn giáo thì ngôi sao Giáng sinh còn có một ý nghĩa tượng trưng cho ánh sáng xóa tan bóng tối trong những đêm đông lạnh giá. Nó gợi nên một tín hiệu về mùa xuân ấm áp và tươi đẹp sắp đến cho mọi người. Bây giờ thì cái nền lúc nãy mình vẽ cũng đã khô rồi. Các bạn có thể kiểm tra bằng cách lấy ngón tay sờ nhẹ lên bề mặt của giấy xem có còn ẩm hay không ha. Bây giờ thì mình sẽ vẽ một cây thông ở giữa. Mình sẽ bắt đầu với những quả trâu đủ màu sắc. Ở phần này thì các bạn nên dùng cọ nhỏ vì mình sẽ cần vẽ rất là nhiều chi tiết, nhất là cái phần vẽ cành và lá thông á. Các bạn nhớ là đừng bao giờ để cọ sũng nước vì sẽ rất là khó để vẽ các nét mảnh nha. Để vẽ quả trâu thì Carla dùng màu đỏ, vàng và xanh lam. Khi vẽ phần cành lá thông thì bạn vẽ vòng xung quanh và chừa là những khoảng tuyết trắng. Nếu các bạn thích một cây thông phủ đầy tuyết thì mình chừa nhiều khoảng trắng hơn. Còn nếu mà không thích nhiều tuyết thì các bạn hãy vẽ nhiều phần cành lá hơn. Mình sẽ hoàn thiện bức tranh bằng cách dùng màu trắng chấm thêm cho các đốm tuyết trên phần cành và lá thông để nhìn tự nhiên. Và cuối cùng là mình dùng một cây cọ để vẫy màu trắng làm tuyết rơi xung quanh cây Noel. Bằng cách này thì mình sẽ khiến cho không gian có thêm một chút cảm giác thơ mộng và nhẹ nhàng. Nếu các bạn không muốn vẫy màu thì các bạn có thể lấy cọ nhỏ và vẽ thêm các chấm trắng làm bông tuyết rơi.
mình đã có một bức tranh thật đẹp cho đêm Giáng sinh. Các bạn cũng có thể cắt rời bức tranh và dán lên làm tấm thiệp tặng người thân và bạn bè như một món quà nhỏ trong những ngày lễ ấm áp này. Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh, Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee? Oh, Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Xin cảm ơn các bạn đã đến với kênh của Kala. Xin hãy ủng hộ kênh bằng cách bấm nút like, subscribe và share. Mến chúc các bạn và gia đình một mùa Giáng sinh an lành và đầm ấm. Xin chào và hẹn gặp lại. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry